Chào các bạn quay lại với khoa học quảng cáo TikTok, và hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về chủ đề chạy quảng cáo mua sắm sản phẩm ở trên nền tảng TikTok, và mình sẽ gọi tắt cái quảng cáo này là PSA nha. Rồi, vậy thì khi mà chúng ta chạy quảng cáo mua sắm sản phẩm ở trên trung tâm mua sắm, chúng ta sẽ biết được là cái quảng cáo này nó dựa vào những yếu tố nào. Thì đầu tiên chúng ta phải biết là khi mà chúng ta chạy quảng cáo này thì có thể dựa trên từ khóa tìm kiếm. Ví dụ như khi khách hàng tìm một sản phẩm là kem body trắng da, đúng không ạ, thì nó sẽ xuất hiện ra những cái sản phẩm lên top hoặc là những cửa hàng lên top, và những cái cửa hàng nào có chữ QC hoặc là AD là những cái cửa hàng và những mẫu quảng cáo có trả phí. Thì đây gọi là cái hình thức chạy quảng cáo mua sắm sản phẩm ở trên trung tâm mua sắm nha. Thứ hai nữa là gì? Chúng ta sẽ có một cái mục gọi là quảng cáo đề xuất ở trong cái shop tab ở trong trung tâm mua sắm ấy. Khi mà chúng ta mở cái tab cửa hàng lên thì chúng ta sẽ thấy là có một số sản phẩm là được ưu tiên lên ở trên cái gian hàng của chúng ta. Thì đây là cái hình thức gọi là quảng cáo mua sắm sản phẩm. Vậy thì khi mà các bạn chạy quảng cáo mua sắm sản phẩm thì nhớ đảm bảo cho mình 3 yếu tố. Thứ nhất là sản phẩm của bạn phải chuẩn SEO. Chuẩn SEO có nghĩa là gì? Ví dụ như khách hàng các bạn đặt cái tên sản phẩm này nó rất dễ tìm kiếm. Ví dụ như kem body trắng da thì trong sản phẩm của bạn cũng phải có từ kem body trắng da. Thì như vậy thì sao ạ? Khách hàng họ mới tìm được đúng sản phẩm họ đang cần, đúng không ạ? Và thứ hai nữa là các bạn phải tối ưu về tiêu đề, về mô tả sản phẩm này, về hình ảnh sản phẩm này. Đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là gì? Khi mà khách hàng họ tìm kiếm để mua sắm thì khi mà chạy quảng cáo mua sắm sản phẩm, nó là một cái hình thức là gì? Mua sắm chủ động rồi. Các bạn thấy là hầu hết là những cái khách hàng mà chạy quảng cáo hoặc là mua sản phẩm ở trên trung tâm mua sắm thì họ đang mua sắm chủ động. Nó khác với việc chạy quảng cáo thông qua video là ở chỗ nào? Chạy quảng cáo video thì có thể là người ta sẽ mua sắm theo cảm hứng. Còn tính mua sắm chủ động thì gì ạ? Tỷ lệ chuyển đổi sẽ cao. Ngược lại thì các bạn phải đảm bảo được là sản phẩm phải có lượt bán, có lượt đánh giá và tối ưu hóa chuẩn SEO tốt, thì lúc đấy cái quảng cáo của bạn nó mới hiệu quả được. Đấy, thì mình sẽ nói về 3 cái chiến lược. Đầu tiên là về từ khóa tìm kiếm, tức là chúng ta phải chuẩn SEO sản phẩm. Thứ hai nữa là chúng ta phải tối ưu về lượt bán và traffic trước đó. Đấy. Thứ ba nữa là chúng ta phải có một chiến lược đấu thầu, bid thầu nó phù hợp, và cuối cùng là chúng ta phải tối ưu hóa lượt hiển thị. Vậy thì khi mà chúng ta chạy quảng cáo, chúng ta sẽ biết được là cái quảng cáo mua sắm sản phẩm nó sẽ dựa trên những cái yếu tố gì. Thứ nhất là quảng cáo mua sắm sản phẩm sẽ dựa trên hành vi người dùng. Ví dụ như là dữ liệu về xem những cái sản phẩm tương tự này, nhấp chuột tương tác và dựa vào lịch sử mua hàng. Đấy, lịch sử follow kênh hoặc là lịch sử truy cập các gian hàng tìm kiếm để TikTok nó có thể là đề xuất được. Cái này nó kiểu là dynamic showcase ấy. Đó. Thứ hai nữa là hệ thống đề xuất thông minh. Thì cái này mình thấy nó rất là hay, và hiện tại thì cái việc mà hệ thống quảng cáo của TikTok họ cũng đã tối ưu rất là nhiều và sử dụng công nghệ AI trong việc là học cái hành vi của người dùng. Thế nên giống kiểu các bạn tìm một cái sản phẩm về thời trang, về sách, hoặc là về một cái sản phẩm về làm đẹp chăm sóc cá nhân đi ha, thì thường nó sẽ đề xuất ra những cái sản phẩm nó tương tự và có phân khúc giá phù hợp với bạn. Thế nên là cái tỷ lệ convert trong việc là chạy quảng cáo mua sắm nó rất là cao, và chắc chắn luôn nếu như những cái shop nào đã có doanh số tốt rồi thì chúng ta phải biết sử dụng cái này nhé. Chắc chắn luôn chúng ta phải dùng cái này, bởi vì mình thấy có rất một số anh chị và một số bạn khi mà chúng ta chạy quảng cáo chỉ chạy mỗi quảng cáo video thôi ha, thì nó không có tận dụng đủ được cái nguồn traffic. Mình lấy ví dụ như khi mà chúng ta làm kinh doanh ở trên TikTok có 4 cái mảng traffic rất là lớn. Ví dụ như traffic từ việc là video, đúng không? Thẻ sản phẩm chúng ta làm video. Thứ hai là traffic từ việc là chạy quảng cáo video shopping ad này, traffic từ việc chạy quảng cáo livestream này, đúng không ạ? Và có một cái nữa mà cũng rất là nhiều, đấy chính là quảng cáo. Hôm nay chúng ta đang học ở đây đó chính là quảng cáo mua sắm. Vậy thì quảng cáo mua sắm này là một cái hình thức là mua sắm chủ động. Thường là khách hàng đã tìm kiếm rồi, có nhu cầu rồi thì họ bắt đầu họ tìm một sản phẩm, thì cái này nó có tỷ lệ convert rất là cao, được chưa? Và nó sẽ giúp cho chúng ta có một cái lượng khá là ổn định. Theo mình nghĩ là cái số đơn hàng nó khá là đều đặn cho chúng ta, và nếu như chúng ta tối ưu được trong việc là tối ưu shop và tối ưu sản phẩm ấy, thì cái chi phí cho mỗi đơn hàng của chúng ta rất là rẻ đó, được chưa? Và chúng ta sẽ tận dụng cái sức mạnh của này để chúng ta có thể là tăng doanh thu. Và bây giờ thì mình sẽ demo cho chúng ta một cái chiến dịch quảng cáo mua sắm sản phẩm. Rồi, chúng ta vẫn mở cái trình quản lý quảng cáo quen thuộc của chúng ta lên trên, và bây giờ mình sẽ phân tích nha. Đây là một số chiến dịch chạy quảng cáo mua sắm sản phẩm này. Thì đầu tiên khi mà chúng ta chạy xong, chúng ta sẽ có khoản về chi phí để chúng ta thống kê chi phí chạy quảng cáo. Và chúng ta phải quan tâm, ví dụ như là các bạn nhớ là khi mà chúng ta chạy quảng cáo mua sắm sản phẩm nhé, thì ở cái cột dữ liệu này thì chúng ta sẽ chọn cho mình là mục quảng cáo mua sắm. Bởi vì cái quảng cáo mua sắm này chúng ta chuyển sang đây thì nó sẽ hiện ra tất cả những số liệu mà chúng ta muốn xem. Bình thường chúng ta chạy quảng cáo video ấy, chúng ta hay để là cột mặc định như thế này, đúng không?
Nhưng mà nếu như chúng ta chạy quảng cáo mua sắm á, thì chúng ta chọn cho mình là sang cái tab và quảng cáo mua sắm nhé, để nó đủ dữ liệu để chúng ta có thể xem. Đấy, thứ nhất là chúng ta có thể là lượt xem trang sản phẩm này. Đấy, thứ hai là lượt bắt đầu thanh toán, tức là lượt add vào giỏ hàng đấy. Tiếp đến là lượt mua hàng này, doanh thu gộp đấy, mua sắm này, ROAS mua sắm này, CPM là chi phí đến 1.000 lượt hiển thị này. Cái phần dữ liệu mình sẽ phân tích sâu hơn, nhưng mà chúng ta phải chuyển sang cột này nhé. Rồi bây giờ mình sẽ demo một chiến dịch. Đầu tiên chúng ta bấm tạo chiến dịch như bình thường, chúng ta chọn vào mục tiêu doanh số sản phẩm. Đấy, chúng ta để là quảng cáo trung tâm mua sắm nhé. Tiếp đến chúng ta đặt theo mã sản phẩm, và cuối cùng là chúng ta đặt theo ngày, tên, đúng không ạ, và ngày chạy quảng cáo. Đợi các bạn ấn tiếp tục cho mình nhé. Đến mục số 2 này chúng ta sẽ đến cái phần là loại quảng cáo mua sắm này. Hôm trước chúng ta chạy về quảng cáo video rồi, hôm nay chúng ta chuyển sang shop, cái shop tab là quảng cáo mua sắm sản phẩm. Chúng ta lựa vào TikTok Shop mà chúng ta muốn chạy quảng cáo nhé. Kéo xuống bên dưới thì ở cái mục target khách hàng, chúng ta vẫn target như là bình thường mà chúng ta được học. Chúng ta có hôm trước chúng ta được tìm hiểu về 6 cái hình thức để target ở trên quảng cáo TikTok. Thì bây giờ mình sẽ nhắc lại cái hình thức quảng cáo gọi là target cơ bản nhất đấy, dành cho người mới bắt đầu là target theo demographic, đúng không ạ, tức là target theo nhân khẩu học. Cái target nâng cao hơn một tí nữa thì nó sẽ gọi là target theo sở thích và hành vi. Cao hơn một tí nữa thì nó sẽ có custom audience, đúng không ạ, và lookalike target. Tiếp đến là gì ạ? Target theo gì ạ? Gọi là địa điểm và gì ạ? Thời gian. Số 5 đó chính là gì? Số 5 là target theo hashtag. Đấy, và cuối cùng đó chính là gì? Retarget. Thì đấy là 6 cái loại target, nó 6 cái cấp độ target ở trên quảng cáo TikTok, và chúng ta vẫn target như bình thường. Thì khi mà chúng ta chạy quảng cáo mua sắm sản phẩm, hôm trước mình có chia sẻ về mô típ về công thức R1, R2, R3 đấy. R1 là gì? Nhóm quảng cáo số 1 chúng ta target theo nhân khẩu học. Ví dụ sản phẩm này tôi bán cho sản phẩm là độ tuổi từ 18 đến 34, đúng không? Rồi ok, tôi sẽ set cái độ tuổi là 18 34. Cái nhóm số 2 thì tôi sẽ target vào gì? Sở thích hành vi. Đấy, ví dụ như mình làm đẹp, bán sản phẩm về mỹ phẩm, làm đẹp chăm sóc cá nhân, mình có thể target theo những cái từ khóa liên quan đến sản phẩm trực tiếp luôn. Đấy, hoặc là target theo về những cái sở thích là tương tác với nhà sáng tạo ở trong BOT, vlogger là ví dụ vậy. Rồi tiếp đến là gì? Nhóm số 3 thì mình sẽ tạo một cái tệp. Trong trường hợp mà kênh của mình đã có một cái lượng follow lớn, mình có thể quét cái tệp cũ của kênh để mình chạy retarget này. Hay là mình có thể tạo một cái tệp lookalike, tức là một cái tệp có chân dung tương tự với những khách hàng cũ của mình. Hay là những cái người đã thêm vào giỏ hàng rồi nhưng mà họ chưa thực hiện cái hành vi mua hàng, ví dụ vậy. Thì mình có thể quét cái tệp đấy, sau đấy mình gom vào mình chạy. Đấy, hay là mình sẽ có thể quét tất cả những cái chiến dịch quảng cáo hoặc là nhóm quảng cáo trước đấy, và mình quét những người đã xem trên 50% thời lượng của video, sau đó mình gom thành một cái chiến dịch quảng cáo và mình retarget lại. Thì đấy là công thức R1, R2, R3. Thì khi mà các bạn chạy quảng cáo video shopping ad hay là chạy quảng cáo PSA thì nó cũng giống như nhau thôi, được chưa? Và chúng ta sẽ chọn ngân sách hàng ngày. Rồi ngân sách tối thiểu vẫn là cái công thức hôm trước mình chia sẻ đấy. CPA mục tiêu nhân cho 50 lần và chia cho 7. Đấy, ở đây mình chạy hẳn 1 triệu luôn nhé. Các bạn min là thấp nhất thì các bạn nên chạy từ 360.000 trở lên. Đối với sản phẩm của mình, sản phẩm của mình CPA mục tiêu là đâu khoảng 50. Mình đang demo ở đây cho các bạn là khoảng CPA mục tiêu khoảng 50.000. Đấy. Trong trường hợp các bạn bán sản phẩm là 1 triệu đi, CPA mục tiêu là 200.000 thì các bạn phải tính này. Ví dụ như các bạn bán sản phẩm 1 triệu nhé, chi phí cho mỗi đơn hàng các bạn mong muốn là 200.000 cho một đơn, đúng không? Nhân cho 50 lần chia cho 7. Thì ngân sách tối thiểu phải là gì? Ngân sách tối thiểu để mình tính nhé. Ngân sách tối thiểu phải là 1,4 triệu, 1,4 triệu. Đấy, tức là nếu như giá sản phẩm của chúng ta cao hơn thì chúng ta phải theo một cái format công thức tính như thế này nhé. Đấy, mình sẽ tính là CPA mục tiêu này nhân cho 50 lần và chia cho 7. Đấy, chúng ta cứ tính như vậy là nó sẽ ra cái ngân sách tối thiểu hàng ngày cho chúng ta, và ấn vào nút tiếp tục này. Đấy. Và khi mà chạy quảng cáo mua sắm sản phẩm thì nó có hai cái option cho chúng ta. Một là chúng ta sẽ chạy full shop, đúng không ạ? Đấy, chúng ta thấy nhé, khi mà chúng ta chạy quảng cáo mua sắm sản phẩm thì chúng ta thấy này, vị trí quảng cáo sẽ có 2 mục là trong trung tâm mua sắm. Cái này hay còn gọi là quảng cáo đề xuất. Đấy, nếu như ở một số nền tảng khác như Shopee thì họ hay gọi là quảng cáo khám phá đấy, tức là quảng cáo ở trên cái bảng tin chính của cái trung tâm mua sắm. Còn cái hình thức số 2 là quảng cáo tìm kiếm. Đấy, thì chúng ta sẽ lựa chọn vào hình thức. Đây là 2 vị trí. Cái này là vị trí thôi nhá, chúng ta xem trước thôi chứ không phải là lựa chọn. Còn cái mục sản phẩm ấy thì có 2 hình thức. Một, chúng ta sẽ chọn tất cả sản phẩm. Nhưng mà mình vẫn recommend mọi người là sẽ chọn cho mình sản phẩm cụ thể. Bởi vì sao? Bởi vì mỗi khi mà giả sử shop của mình có 50 con sản phẩm khác nhau, mỗi con sản phẩm nó có một phân khúc giá khác nhau. Mình lấy ví dụ như con sản phẩm đấy có giá là 100.000, đúng không? Thì cái tệp khách hàng mình hướng đến là nhóm kiểu phổ thông.
Đấy, còn nếu như sản phẩm là có phân khúc giá từ 250 đến 300.000 là cái phân khúc phải có thu nhập một tí. Đấy, ví dụ nếu như mà mình chia nhé, bản thân mình nếu như mình chia, mình sẽ chạy ví dụ như là cái sản phẩm mà có tầm 300.000 trở lên, mình sẽ chạy target khoảng độ 25 đến 34 tuổi thôi. Bởi vì cái tệp 25 34 tuổi là cái tệp lao động chính, có thu nhập. Thế nên là cái việc mà mình chạy phân khúc giá nó cao hơn đấy, vào cái tệp mà có độ tuổi cao hơn là tỷ lệ convert nó sẽ cao hơn chắc chắn luôn, đúng không? Còn cái con sản phẩm 100.000 này phổ thông này mình cứ vít, mình cứ thả thoải mái. Đấy, bởi vì sản phẩm này là sản phẩm phổ thông mà. Đấy. Và thông thường nếu như các bạn chạy quảng cáo mua sắm sản phẩm thì chúng ta nên gom những sản phẩm có cùng phân khúc giá để chúng ta chạy là cái thứ nhất. Thứ hai nữa là gì? Thứ hai nữa chúng ta sẽ chọn những con sản phẩm best seller để chúng ta chạy nhá. Chúng ta không gom tất cả. Ví dụ bây giờ nếu như các bạn chạy 50 sản phẩm nó cũng được thôi, đúng không ạ? Nhưng mà mình recommend là mọi người sẽ gom những cái sản phẩm, giả sử như mình có 10 con sản phẩm best seller thì mình sẽ gom 10 cái cam để mình chạy riêng. Đấy, hoặc là mình sẽ gom những cái sản phẩm, ví dụ 2 con sản phẩm này có giá là 300.000 và phân khúc sản phẩm nó cũng đặc điểm sản phẩm của nó cũng gần giống nhau, đúng không? Thì mình sẽ chọn 3 con này cùng phân khúc giá mình chạy. Ví dụ vậy. Và cuối cùng thì mình bấm nút phát hành tất cả. Thì đây là một trong những cái cách để mình có thể là gì? Mình có thể là tối ưu được. Bởi vì sao mọi người hình dung nhé? Tại sao chúng ta phải tách lẻ sản phẩm ra chúng ta chạy thì nó sẽ tối ưu hơn? Bởi vì sao? Bởi vì khi mà chúng ta chạy quảng cáo ngày, mình lấy ví dụ một cái ví dụ rất là đơn giản thôi. Khi mà mọi người chạy mà gom tất cả sản phẩm mà chạy full ấy, thứ nhất này, trong một shop những cái sản phẩm này chưa chắc nó đã liên quan đến nhau, đúng không? Ví dụ một số bạn bán về thời trang đi, các bạn bán rất nhiều sản phẩm. Bây giờ các bạn muốn tối ưu được thì rõ ràng rồi. Nếu như các bạn phân khúc ra một cái ngạch về áo đi, áo thun đi, các bạn chạy riêng thì những cái người quan tâm đến sản phẩm tương tự nó sẽ đề xuất, đúng không? Nhưng mà bây giờ các bạn bán cả áo, bán cả quần, bán cả phụ kiện, ví dụ vậy, thì cái việc mà chạy như vậy nó sẽ không có thể tối ưu được. Và kể cả AI nó có học thông minh đến mấy thì nó cũng sẽ mất nhiều thời gian hơn so với việc là bạn quy chuẩn hóa về phân khúc giá và ngạch sản phẩm để chạy. Đấy, thì đấy là cái bước số 1. Còn cái hình thức để nhân nhóm thì các bạn vẫn nhân nhóm như bình thường nhé. Đấy, các bạn vẫn nhân nhóm bình thường. Ví dụ nhóm số 1 thì mình target vào gì? Mình target vào độ tuổi, đúng không ạ? Nhóm số 2 là mình target vào hành vi. Đấy, target hành vi nhóm này mình sẽ target vào những cái sản phẩm liên quan trực tiếp đến, ví dụ như là mình sẽ tìm về thời trang ha. Đấy, mình sẽ tìm những từ khóa liên quan trực tiếp đến sản phẩm rồi nhé. Đấy, ví dụ vậy. Rồi, ok. Và mình có thể chạy đến mối quan tâm về hành vi. Đấy. Tương tác với video, làm đẹp, phong cách và thời trang, ví dụ vậy. Đấy, thì đây là một cái số cách để mình có thể là chạy quảng cáo và target theo chủ đề mà khách hàng quan tâm hoặc là sở thích hành vi. Và cuối cùng thì chúng ta vẫn bấm vào gửi quảng cáo thôi. Và khi chúng ta chạy quảng cáo mua sắm sản phẩm ở đâu đấy tầm, các bạn mỗi chiến dịch thì các bạn nhớ cho mình có tầm 2 đến 3 nhóm quảng cáo là đẹp. Đấy, các bạn nên chạy từ 2 đến 3 nhóm quảng cáo trở lên nhé. Cũng không nên là nhân quá nhiều nhóm, nhưng mà chúng ta ít nhất chúng ta có từ 2 đến 3 nhóm quảng cáo trong một chiến dịch để nó tối ưu cho chúng ta về cái tốc độ phân phối quảng cáo, tốc độ cắn tiền. Đấy, chúng ta nhân nhóm lên để chúng ta ép cái thầu ấy. Ví dụ mình đặt thầu lên, đúng không? Đôi lúc nó cắn tiền rất là chậm, nên chúng ta phải nhân nhóm lên tầm 2 đến 3 nhóm. Thứ nhất là cái data nó đổ về nó nhanh hơn, thứ hai tỷ lệ ra đơn nó sẽ cao hơn, và thứ ba nữa là chúng ta ép cho nó cắn tiền nhanh hơn. Đấy, đây là cái mình chia sẻ về cái nội dung quảng cáo PSA. Và quay lại về cái nội dung của cái buổi ngày hôm nay thì mình muốn chia sẻ là gì? Chúng ta phải hiểu, thứ nhất là chúng ta phải hiểu được là cái quảng cáo này nó hiện ở đâu, đúng không? Và làm sao để nó tối ưu được cái việc là hiệu quả. Thì mình tóm gọn lại. Thứ nhất, quảng cáo mua sắm sản phẩm thì nó có hiện thị ở 2 vị trí chính. Đấy chính là gì? Ở trong trung tâm mua sắm, đề xuất. Và thứ hai là quảng cáo tìm kiếm. Và để làm được cái này hiệu quả thì các bạn phải có những yếu tố sau đây. Thứ nhất là cái sản phẩm đấy phải có lịch sử doanh số tốt một chút. Đấy, và có lượt bán, có lượt đánh giá. Thứ hai, các bạn phải tối ưu về tiêu đề sản phẩm này, mô tả sản phẩm này, đấy, hình ảnh sản phẩm này. Đấy. Và cuối cùng nữa là các bạn cũng phải là gì? Các bạn cũng phải là chuẩn hóa về cái mặt là trải nghiệm khách hàng. Đấy. Và gom những cái sản phẩm có cùng phân khúc giá và lọc những sản phẩm best seller để chúng ta chạy riêng, thì các bạn sẽ tối ưu được về cái mặt ROAS cũng như là ROI ấy. Đấy, mai mốt các bạn học về cái chỉ số, mình sẽ phân tích cho bạn các chỉ số như là ROAS mua sắm này, hay là chỉ số về ROI đấy, tức là lợi nhuận trên chi tiêu quảng cáo, để các bạn hiểu và tối ưu các cái chỉ số khi chúng ta chạy quảng cáo mua sắm sản phẩm. Và hẹn gặp lại các bạn ở trong những cái phần học tiếp theo nhé. Chào bạn.